thức lòng đất bóng đơm hoa bên cung kính pháo hoa bão tháp yên trôi qua đất trời Bồ Tát hiền tay Phật trong tay ta. Xin chào đại chúng. Hôm nay đại chúng có khỏe không ạ? Chúng ta có được điều hòa chăng? Hôm nay chúng ta sẽ cùng quyển thứ tư, bắt đầu từ phẩm thứ 8 ha. Trang 267.
Quý vị lật kinh trang 267. Tuy nhiên trước khi chúng ta vào cùng phần chính ở trang 267 thì chúng ta sẽ lật trang 13, 14, 15 để cùng phần mở đầu. Đốt nén tâm hương trước Phật đài, ngũ phần dâng tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loại lên bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Đốt nén tâm hương cũng Phật đà, lòng thân gửi tận chốn bao la, cầu xin tam bảo thượng gia hộ đạo pháp hoàng thông đến mọi nhà. Đốt nén tâm hương ở Ta Bà, nhớ lời Di Huấn Đức Thích Ca, cầu xin Bồ Tát tùng địa xuất thâm giúp cho người tùng pháp hoa. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát mang tát, tâm thế tôn mây trần không bền, thân của ngài vô tận phước lành. Từ bi cứu khổ độ sanh, chúng con đặt lễ chí thần quy nghi. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới nhất thiết chư Phật. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới nhất thiết tôn pháp. Nam mô quy nghi thập phương tần hư không giới nhất thiết thiền thánh tăng. Cuối lạy đấng tam giới tôn, quy mạng cùng 10 phương Phật, con nay phán nguyện rộng thọ trì kinh pháp hoa. Trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ, nếu có kẻ thấy nghe đều phát lòng Bồ Đề. Hết một báo thân này sanh qua cõi cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Pháp vi diệu rất sâu vô thường, trăm nghìn muôn ức kiếp khó gặp. Con nay thấy nghe được thọ trì nguyện điều nghĩa chân thân của Như Lai. Hơn 6 muôn lời thành 7 cuốn, rồng chứa đựng vô biên nghĩa màu. Trong cổ nước cam lỗ rình nhuần, trong miệng chất đế hồ nhỏ mát. Bên răng ngọc trắng tuôn giá lời, trên lưỡi sen hồng phóng hào quang. Dầu cho tạo tội hơn núi cả, chẳng nhọc nhiều pháp vài ba hàng. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Đại chúng lật kinh Pháp Hoa quyển thứ 4, phẩm ngũ bá đệ tử thọ ký thứ 8, trang 267.
kinh diệu pháp liên hoa quyền thứ tư đời diệu tần ngài tam tạng pháp sư cứu ma la thập phương chiếu dịch kinh diệu pháp liên hoa vọng ngũ ba đệ tử thọ ký thứ tam lúc bây giờ ngài bàn từ nơi đất văn ngài trí huệ phương tiện tùy cớ nghi nói pháp như thế lại nghe thọ ký cho các vị đệ tử lớn ra thân vô thường chân đẳng chân giác lại nghe việc nhân duyên đời trước lại nghe các thân vẫn có sức tài thần thông lớn đẳng điều chưa từng có lòng thân tình hớn hở liền từ cho ngôi đứng dậy đến trương văn đầu mặt lễ chân văn rồi đứng qua một đến che vương dung nhan của Phật mắn không tạm rơi mà nghĩ thế này thế tôn rất riêng là việc là mình có tuân theo bao nhiêu chúng tánh ở trong đời chúng sanh vương tiền tri kiến mà vì đó nói vạn vần chúng sanh ra khỏi các chỗ tham rừng chúng con ở nơi công đức của Phật không thể dùng lời nói mà tuyên bày được chỉ có đứng Phật Thế Tôn nay biên bốn nguyện trong thâm tâm của chúng con bây giờ vẫn bao căng đi cao cả ông đây mòn từ đây chẳng ta thường khen ông là bậc nhất trong hàng người nói pháp cùng thường khen các món công thân của ông rộng rộng riêng năng hộ trì dũng tuyên bày pháp của ta có thể chỉ dạy lời mừng cho hàng bốn chúng giải tin tròn vẹn chân phong của văn mà làm nhiều lời nghinh cho những người cùng đồng ân thân tình ngoài đừng như lai không ai có thể cùng tận chỗ biện bác ngôn luận của ông các ông chớ tưởng bản từ chỉ hãy hộ trì trở tuyên pháp của ta thôi ông có người đang ở nơi chính với người đang văn tuổi quá khứ mang hộ trì trở tuyên chân pháp của phần ở trong các nhóm người nói pháp vừa đó cũng là bậc nhất ông lại ở pháp không của Phật nói thông suốt rành rẽ tầng một môn trí vô ngài đường ấy suy ngầm chân chân nói vào thân tình không có nghi lầm đầy đủ sức thần thông của Bồ Tát tùy số thọ mạng mà thương tu hành thần tình người đời thừa đứng văn kia đều gọi ông thiệt là thân văn nhưng ông man từ dùng phương tiên đó làm lời nghìn cho vô lượng trăm nghìn chúng sanh lái giáo hóa vô lượng vô số người hiện đứng nơi đạo vô thường chánh đẳng chánh giác không vì muốn tìm tỏi Phật mà thường làm Phật sự giáo hóa chúng sanh càng thì cao ngân mạnh từ cũng đẳng bằng nhân trong hàng người nói vang tuổi bảy thân Phật này ở nơi chỗ ta trong hàng người nói vang cũng là bằng nhất trong hàng người nói va tuổi càng đứng Phật trong hiện kiếp về tương lai cũng lại là bậc nhất mà đều hộ trì dung tiên bài vàng của văn ông cũng ra ở trong đời vị lai hộ trì trở tiên chân vang của vô lượng vô biên càng đấng Phật giáo hóa làm lợi ích cho vô lượng chúng sanh kiên an lập nơi đạo vô thường chánh đẳng chánh giác vì tình coi văn mà thường riêng thắng tin tận giáo hóa chúng sanh lần đầy đủ đạo Bồ Tát qua vô lượng vô số kiếp sau ông ràng ở nơi cõi này thành vô thường chánh đẳng chánh giác hiểu là và mình như lai ân công chánh biện tri minh hiện túc thiền thế gian dài do thường sĩ tiêu ngữ trường phu thiên nhân sư Phật Thế Tôn Đức Phật đó lấy số thế giới tam thiên đại thiên diệu như số cá sông hằng mà làm thân một cõi Phật đánh bằng bài thơ bao tăng bằng như bàn tay không có nuôi gò ga ruồi rời ngồi nhà đại an bày thứ ghế bao đầy rẫy trong cái đó cung điện của các đời ở gần trên nữ không người cùng trời giao thêm nhau hai bên đều thấy thương nhau không có đường dự cũng không có người nữ tất cả chúng sanh đều do biến hóa sanh không có dòng dùng đằng pháp thần tông lớn thân trời ân sang bay đi tự tại chỉ niệm bên chắc
có đấng tinh tân trí huệ tất cả đều thân răng vàng đủ 30 ngài thượng tôn đệ tử trang nghiêm nhân dân thượng đó thường dùng ngài thức ăn một là pháp hỷ thực ngài là thiên duyệt thực có vô lượng vô ra nghìn muôn đức là do ta càng dùng Bồ Tát đẳng trong thành tâm lên bốn tri vô ngài khéo ngay giáo hóa loài chúng sanh chúng tân văn trong đường to tin kể số đến đều không thể biết được điều thẳng đầy đủ 3 món minh rau và thần thông và 8 món giải thoát coi nương qua trong văn đạo có vô lượng công đức trang nghĩa thần tử như thế kiếm tên bầu minh đường tên thiền tình Phật đó sống lâu vô lượng vô số kiếp pháp trụ đời rất lâu sau khi Phật diệt độ dựng tháp bằng 7 thứ bảo khắp cả nước đó bây giờ đấng thế tôn muốn tuyên lại nghĩa trên ma nói kế rằng các tỳ kheo lắng nghe đạo của Phật tự làm vì khéo ông phương tiện chẳng thể nghĩ ban đường biến chung mưa pháp mà sợ nơi tri lớn cho nên các Bồ Tát làm thân văn duyên giáp dùng vô số phương tiện đồ càng lai ông răn tư nói là thần văn căn vận đạo rắn gia đồ toàn vô lượng chúng thấy đều được thần tự dầu mưa nhỏ biếng lưỡi gây giải khiến lần thần Phật trong ẩn Bồ Tát ngoài hiện là thân văn nên muôn nham sinh tử thiệt tự tình cõi Phật mày ba đấng cho người lại hiện tượng ta kiên đệ tử ta như vậy phương tiện độ chúng sanh nếu ta nói đủ cả các món việc hiền hoa chúng sanh nghe đó rồi đời sanh lòng nghĩ lầm này phụ lâu nó đây ở xưa nghìn nước Phật siêng tu đạo mình làm tuyên đô các phần pháp vì cầu huệ vô thường mà ở chỗ chữ Phật hiện ở trên thế tử hồng rồng có trí tuệ nói ban công sợ sẽ trai kiện chúng vui mừng chưa từng có mỏi mến để giúp nên việc Phật đã được thần thông lớn đủ 4 trí vô ngài Nguyện cảm căn lời tồn tương nói vào thân tinh diện dưỡng nghĩa như thế để dạy nghìn năng chúng thiên trụ pháp đại thừa ma tử tình coi vấn đời sau cùng dưỡng vô lượng vô số Phật hỗ trợ tiên chân pháp cùng tử tình coi Phật tương dùng các phương tiện nói bằng không nghe giờ đôi chúng không nghe đường đều thành nhân đến đi cùng dương càng như lai hồ trì tăng vam bao râu đó đẳng thân Phật hiểu gọi là pháp minh đường đó tên thiện tình 7 thứ bảo hiệp thân kiếp tên là bửu minh chúng Bồ Tát rắn đông rồi nhiều vô lượng đều thành thần tăng lên trong ngoài thân đầy đủ găm đầy cả đường đó thần văn cung vô số 3 minh tam giải thoát đẳng 4 trí vô ngại dùng hàng này làm tăng chúng sanh trong cái gọi đó dâm dục đều đã dứt một biến hóa sanh tân trang nghiêm đủ tướng pháp hỷ thiền duyệt thực không thường món ăn không có hàng nợ nhân không cảm thương dự phụ lâu na tí kheo khi không thức tròn đầy rải đằng tình độ này chúng yên thành rắn đông vô lượng việc như thế này ta chỉ nói lừa bây giờ 1200 vị A La Hán bằng tâm tự tại nghĩ như vậy chúng ta không vui mừng đằng điều chưa từng có điều thế đừng thể tôn to kỳ cho như các đệ tử lớn tới trong cái rừng lắm trong cái văn biệt tâm điều của các vị đó nên nói với ngài đại ca diếp 1200 vị A La Hán đó nay ta sẽ hiện tiền thứ tự mà thọ kỹ đạo vô thường trần năng nhân dân trong dùng ta đệ tử lớn của ta là kiều trần như tỳ kheo sẽ cùng dưỡng 6.200 nâng nâng văn vậy sao tặng thân Phật triều là phổ minh như lai ông cũng chân biên trí minh hình túc hiện thế giám dạy vô thường sẽ điều ngự trường vô thiên nhân ra văn thế tôn 500 vị A La Hán ông ngư lâu tần loa ca diệp ông già ca diệp ông na đề ca diệp ông ca lưu đà di ông ngưu đà di ông ngã nầu lâu đà ông ly ba đà ông kiệt tân na ông cầu là ông châu đà ta ông già đà vân vân đềurai đồng đạo vô tăng cho đi thằng nhân dân đều đồng một điều là vô biên bây giờ đấng thế tôn muốn tuyên lại nghĩa trên ma nói kế rằng kiều trần như tỳ kheo sẽ đằng hay gặp vô lượng Phật qua vô số kiếp sau mới đằng
tam thần dẫn giang đường vọng quang minh lớn đầy đủ các thần thông dân tôn gấp 10 phương tất cả đều tôn kính. Phương nói vang vô thượng nên hiểu là vô minh coi nương đỏ thân tình Bồ Tát theo dòng mình đều lên lâu găng đem vào cảm đường 10 phương tam đồ cung vô thượng hiện chân căn thân vật làm việc cũng đó song sanh lòng ranh vui mừng giấy lát về bốn quốc có rừng thân như thế Phật thọ 60 kiếp. Cha vang rồi thọ thường vang lai ân dẫn vang diễn trời người lo nắm trong tề gạo kia tự trái làm vật động yêu là phổ minh theo tự thọ kỳ nhau sáu khi ta diễn đồ ông đó trái làm vật thế gian vua ông đồ cũng như ta ngày nay coi nương đó kiếm trần. Và rừng ấn năng nhân thân văn Bồ Tát hạnh văn cùng tương văn thọ mạng kiếm nhiều in đều như trên ta nói ca diệp ông ta biết 500 vị từ tại các chúng thân văn ca cũng ra làm như thế vị nào bằng mặt đây ông nên vị tuyên nói. Bây giờ năng trong vi la ngàn ở trong văn đẳng thọ kỳ trong vui mừng ơn ở liên từ chỗ ngồi đứng dậy đến trong văn đầu mặt lại chân bát ăn lỗi của mình mà tự trách để tôn chúng con thường nghĩ như vậy tự cho mình ta được một ráo diệt đồ. Này mới biết đó là như người vô trị vì sao chúng con tặng đường trí huệ của Như Lai mà bèn tự lấy trí nhỏ cho là đủ để tôn thị như cho người đến nhà bản thân say mà nằm. Cùng đó người bản thân có việc qua vai đi lấy dấu báo vô giả còn trong áo của gà say cho đỏ rồi đi ca đỏ say nằm điều không ai biết sau khi dậy bèn vào đi đến đường các vị việc ngăn mặc mà phải gắng sức câu tìm rất là khổ nhọc. Theo có đường chôn nên bèn cho là đủ lúc sau người bản thân găm cờ đẩy cả bèn bảo rằng là thầy anh này sao lại vì anh bằng mà đến tuổi này ta lúc được muốn cho ngân thương an vui ta hộ thọ 50 cờ ngày tháng năm đó đem châu bảo vô giả vào trong ảo anh. Này vẫn còn đó mang anh không biết lại thì nhầm nhằn rau có để tự cầu nuôi trong thân là gỡ làm này anh nên đang ngọn bảo đó đổi trang lấy đồ cần dùng thời thường thường vừa nghi không cho thiếu tôn tất Phật cũng lại như vậy lúc ấy làm Bồ Tát. Chào ba chúng con yên văn lòng cầu nhân tiên tri mà chúng con liền bảo quên không ngay không điểm đã thường đạo A La Hán tự nói là diệt đồ khổ dòng xuân nuôi rộng đăng chốn nên cho là đồ tất cả chi nguyện vẫn còn chẳng mất ngày nay được đứng thế tôn giác ngộ chúng con mà nói rằng càng thì cao đau của các ông không phải run rau diệm ta từ lâu đã ghiền các ông giao căn lần của văn dùng trong phương tiền chỉ thương thiên bàn mà các ông cho là thiền đường diện độ để tôn chúng con nay mới biết minh tiệt là Bồ Tát được đo khi rải thân đạo vô thượng chân đẳng chân giác. Vì nhân duyên ta lẫn rắn với mừng đường điều chưa từng có bây giờ ông nhà kiều rắn như buồn tiên lại nghĩa trên ma nói kế rằng chúng con nghe vô thường tiên ta kỳ an ổn vui mừng chưa từng có lại Phật trị khổ lượng. Này ở trong thế tôn tự hội càng lối quậy trong vận bảo vô lượng đường chôn văn niên bàn như người ngủ vô trị bản tự cho là đủ tỷ như người nghèo cùng qua đến nhà thân hữu nhà đạo rất giàu lớn bèn đủ bày đủ các tiệc ngon. Tại dẫu bao bố gia còn nhìn trong văn nào thầm cho rồi bỏ đi gã ray nàng gọng ngay rau khi gã đã dày dào đi đến hướng căn cầu ăn mặc từ rộng nuôi rộng rân gón gồ đường in cho lá đủ chẳng lại muốn đồ tốt chẳng biết trong vạt đạo. Và dẫu bao vô gia người thân nấu cho châu rau gầm gà nghèo này cô tiên răn cả rồi chỉ cho châu rong ảo gà nghèo thì dẫu ta lòng gà răn vui mừng giàu khó khăn của cải ta hô hưởng ngủ dùng chúng con cũng như vậy để tốn từ lâu chưa. Thường thường giao hóa cho hiện giao nguyện vô thường chúng con vi vô trị chẳng ai cũng chẳng biên đường cho nên vẫn niết bàn chờ cho đủ chẳng cầu nữa nay vẫn giác ngộ con nói chẳng phải thiệt đăng Phật huệ vô thường. Ta mới là thiện triệt con nay từ vẫn nghe đó
kỳ viện trang gieo cùng tuân từ thọ kỳ thân tâm cam mừng vui. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát kinh diệu pháp liên hoa Phật thọ kỳ thọ học cô ông nhân kỳ thứ chính. Bây giờ ngài A Nan và ngài La Ngâu La nghĩ như vậy, chúng ta tự suy nghĩ theo đường thọ kỳ đời sống sướng lắm liên từ chỗ ngồi đứng dậy đến trường bắt đầu mặt lại chân bắt đồng bần Phật rằng thế tôn chúng con trong đây cùng đang có phần. Chỉ có đấng Như Lai là chủ về nương của chúng con, lại chúng con là người quen biết của tất cả trời người ngã tu lá trong đời A Nan thương làm vị thị giả hộ trí tạng pháp. Là Ngẫu là con của Văn theo Văn thọ kỳ đạo vô tướng nhân đăng nhận chẳng cho đời lòng nguyện cầu của con đã man mà lòng trong của chúng cùng đường đủ lúc đó hàng đệ tử thân văn. Bằng ông ông ai nghìn người đều tự chỗ ngồi đứng dậy trên vai áo bên hiệu đến trương vận chẳng tay môn lòng chiêm ngưỡng dung nhan của Thế Tôn như chỗ nguyện cầu của Ngã Nan và La Hầu La rồi đứng qua một phía. Bây giờ đứng vận bảo Ngã Nan trong giờ đời sau sẽ đăng làm Phật hiệu là Sơn Hải Huệ từ tại Đông Vương Như Lai hưng công chánh biến tri minh hiện túc thiền thể thế gian giải vô thường sĩ. Điều ngờ trường vô thiên nhân sư vận Thế Tôn trong ra cũng dương 60 ngày hưng đứng bắt hộ trì tạng pháp vậy sau chân đăng đạo vô thường nhân đăng chân gian giáo ở 20.000 muôn đức hằng hà sa. Càng dung vô tan vân vân làm cho thành đạo vô thường nhân đẳng chân giang thương tên là thường lầm thăng văn gọi đó thân tình đất bằng nhất lưu lý kiếp tên diệu âm biến mạng. Thường văn ta to mạng hệ vô lượng nghìn muôn đức năng tăng kỳ kiêm nếu cao người ở trong nghìn muôn đức vô lượng tăng kỳ kiêm tính đem số kỳ chẳng có thể biết được chân pháp đời gấp tuổi thọ mà. Tường vang lai không bồi chân vang Ma Nan đừng bát sơn hải huệ từ tại thống vương đó đường vô lượng nghìn muôn đức hằng hà sa cảng đừng bát Như Lai ở 10 phương đông người khen công đông của ngài. Khi đó đừng Thế Tôn muốn tiến lại kia trên ma nói kể rằng này ta nói trong tăng A Nan người trì vào rải cung dường can Phật vậy sao thần chân giác hiểu rằng sơn hải huệ từ tại thống vương Phật. Coi đường kia thân tình tên đường lần thẳng văn giáng hoa các Bồ Tát sự đồng như hắn ra vẫn có vài đấng lên tiếng đồn khắp 10 phương vì bởi thương chúng sanh nên sống lâu vô lượng chân pháp bụi trò thọ mang thương pháp đại bụi chân vô số hàng chúng sanh. Đồng như các sông hằng ở trong vẫn ta giao nhân duyên Phật đạo bây giờ trong hội hàng Bồ Tát mới phát tâm 8.000 người đều nghĩ thế này chúng ta còn chưa nghe các vị Bồ Tát lên từ thọ kỳ như thế. Có nhân duyên gì mà các thân văn thường thọ kỳ như thế lúc ấy đừng Thế Tôn biết tâm thiện của các vị Bồ Tát mà bảo rằng các thiện nam tử ta cũng bỏ nông A Nan ở chỗ thân vật không vương đồng thời phát tâm vô thường chân thẳng chân giác. A Nan thương vương rộng còn ta thương riêng tăng tinh tăng cho nên nay ta đã thành cho thương nhân đẳng chân giác mang A Nan hộ trì pháp của ta mong cùng sẽ hộ trì tặng pháp của cảm đức Phật tương lai. Chào hoa thân tàu cam trong Bồ Tát bổn nguyện của ông như thế nên đẳng thọ kỳ dương ấy ngày A Nan tần mặt ở trong Phật tử nghe lời thọ kỳ cũng gọi đường trang nghiêm. Cho mong cầu đã đủ lòng rắn vui mừng đăng điều chưa từng có tâm thời nghĩ như tạng hoa của vô lượng nghìn muôn nâng càng tâm phần thừa qua cử suốt tẩu công ngại như hiện nay nghe và cũng biết tốn nguyện. Thì đó ngài A Nan nói kể rằng Thế Tôn rất nên có kiến con nhờ quá khứ vô lượng cao vấn vang như chủ ngày nay con nay không còn nghi an trụ trong Phật đạo phương tiện làm thì giả hộ trì các văn pháp bây giờ Phật bảo ông La Hầu La
ông đời sao sẽ đặng làm và điều đạo thân bảo hoa Như Lai ưng cung chánh biên tri minh hành tông thiện tề thế gian dài do thường sĩ tiểu ngữ trường vô thiên nhân trơ vận thể tôn ông ra công dân cao nâng bạch Như Lai như số vi trần trong mười thế giới thường vì căng nâng bạch mà làm trưởng tơ cũng như hiện nay nâng bạch đạo ta để bảo hoa đó coi đường trang nghiêm hiện số thọ bằng giáo hoa đệ tử chân văn hoa tường hoa cùng đồng như đương sơn hải về từ tài thống vương Như Lai công cả công cũng làm trường từ cho vật này qua sau đây rồi sẽ đằng đạo vô thượng chân đẳng nhận giác lùng ta đừng thế tôn văn tiên lại kìa trên má nói kể rằng lùng ta làm đại tử la hậu làm trường tử đã nói thần vật đạo tỏ quan la vạn đường ở trong đời vì lai gặp vô lượng người bạn làm trường tử cho kia còn lòng có vấn đạo vấn kinh qua la hậu chỉ ta bên đường tôi yên làm con cả ta để chỉ càng chúng sanh vô lượng ngân nghìn muôn công đấng không thể để man tru trong cái văn và để cầu đạo vô thượng bây giờ đấng thể tôn đây bao thủ học cùng vô học 2000 tuổi chỉ nghe hoa diệu văn lặng trong sân một lòng nhìn văn văn bà và nan trong thầy bằng hữu hồng vô học 2000 người đấy chăng vẫn con ta thể giá nan các người sẽ cũng dường căn đức Như Lai như rượu vi trấn trong 50 thế giới cũng kính tôn trọng bộ trì tàng bao rốn rau đồng thời ở cõi nương trong 10 phương đều tặng thần Phật đều đồng một điều là bầu tượng Như Lai ứng công chánh biên tri vi ân tóc thiền thế gian giải do thượng sĩ điều ngự trưởng vô thiên nhân sư Phật Thế Tôn sống lâu ơn gieo cõi đường trang nghiêm thánh văn Bồ Tát chánh va tường và tay đều đồng nhau lùng ta đừng thế tôn văn tiên lại kìa trên má nói kể rằng 2000 thần văn đây nay đừng ở trước ta thầy đều thọ kỷ cho đời sau sẽ thần vật công dường các thân vật như số trần nói trên hô trí tăng pháp Phật sau ra thần nhân gian đều ở 10 ở nơi với vương đây thông một chân nhiều đồng ngoài thời ngôi đạo tràng để chân với vô thượng đều hiện là bầu tương coi đưa cũng để từ chân pháp và thường qua thầy đều không có khác đều dùng càng đánh tăng to ngoài vang nhung rân tiếng đồn găm tiếng đồn vàng găm công lần nhầm vào niên bản lúc đó bậc hữu hậu cùng vô ông 2000 người nghe đấng vật thọ kỷ vui mừng ơn nở mà nói kể rằng Thế tôn tên huệ rằng con nghe tiếng thọ kỷ lòng vui mừng đầy đủ như đường rưỡi cam lồ nam mô pháp hoa hội thượng vận Bồ Tát kinh diệu pháp liên hoa phẩm pháp sư thứ 10 lúc bây giờ đừng thể tôn nhân nói với dưỡng vương Bồ Tát để bảo tám muôn đại sĩ rằng dưỡng vương trong đại chúng đây vô lượng hàng chư thiên long vương già choa cảm thập ba ngã tu la ca lâu la khẩn na la mà hậu la giá nhân cùng vi nhân và tỳ kheo nên ngô bà tăng ngô bà di hàng cầu thân văn hàng cầu bính chi vật hàng cầu vận đạo các loài như thế đều ở trong vật nghe kinh diệu bà liên hoa nhận đến một bài kệ nhân thế ôn địa tùy nghị ta đều sẽ thọ kỷ cho sẽ đăng vô thượng chân đăng nhân giang vận bảo trường phương lại sau khi Như Lai diện độ nếu có người nghe kinh diệu bà liên hoa nhân đến một bài kệ một câu một niệm quy đó ta cùng thọ kỷ đâu vô thượng chân đăng nhân giang cho nếu lại có người thọ trì thông tùng nhân nói bên trang kinh diệu bà liên hoa nhân đến một bài kệ đối kinh điển này cung kính giảm như phần cam tử cung dường hoa hương chuỗi ngọc hương bộ thượng hoa hương tốt lòng lùa đàng quan đế vùng kỳ nhạc chân đến trong tay ống nên dương vương đến biên các người đến đạo đạo từng cung dường 10 muôn đương vận ở chỗ các nương vật thần đầu chỉ nguyện lớn vì thương gian chúng sanh ma sanh vào nhân gian dường vương nếu có người hỏi rằng trong sanh nào ở đời vị lai sẽ đăng làm Phật nên chỉ các người trên đạo ở đời vị lai ắt đăng làm Phật vì sao nếu có cả thiền nam người thiền tử nào ngờ nơi kinh pháp hoa nhân đến một câu thọ trì đọc cùng dòng nói biến chấp
hàng tơ công dường kinh quyền hóa hương chuỗi ngọc hương bột hương do hương đốt lồng lụa tràng phan ni phụng kỳ nhạc chấm tay cung kính người đó thân cả trong đời đều nên chiêm ngưỡng sùng phùng nên đem đồ công dường như lai ma công dường ta phải biết người đó là Bồ Tát lên thành trong đó vô thường chân đẳng chân trang vì thương cho chúng sanh mà nguyện sanh trong đời để rộng nói phân biệt kinh diệu pháp liên hoa cũng lại là người hay tròn hay thọ trì căn tư công dường dường vương nên biết người đó tự bỏ nghiệp bảo thân định sau khi ta diệt tù vì thương chúng sanh ma sanh nơi đời ác rộng nói kinh này nếu người thiện nam người thiện nữ đó sau khi ta diệt đồ có thế riêng vì một người đại kinh pháp hoa nhân có phải biết người là sư của Như Lai đức Như Lai sai làm việc của Như Lai huống là trong đài chúng rộng vì người nói dường vương nếu có người an dung tâm công lần ở trong bốn kiếp hiền ở trường Phật thường chê mắng Phật tuổi đó còn nhà nếu có người dùng một lời dự chê mắng người tại gia ngài chuyên gia đọc tùng kinh pháp qua tuổi thấy rất dường vương nếu có người đồng tùng kinh pháp phải biết người đó đã dùng đương tráng nghiêm của văn từ tráng nghiêm mình thời được Như Lai dùng vài mang vạc người đó đến đâu mọi người nên hưởng theo làm lễ một lòng chắp tay cung kính cung dường tôn trọng mới gan hoa hương chuỗi ngọc hương bột hương do hương đốt lòng nhiều tràng phan ni phụng đồ ngon rồi các tư kỷ nhang đồ cung bậc thượng của trong loài người mà đang cung dường cho người đó nên cầm bao trời mà rải cung đó đến đang đông bao đến trời dòng cho đó vì ra người đạo văn thì nói pháp dây lạt ngay ba liền đặng rốn ra vô thường chân đặng chân giác bây giờ đừng thế con luôn trên lại nghĩa trên ma nói kể rằng nếu quan trụ văn đạo thần đầu trì tự nhiên đường vài riêng không dường người đó người thọ trì và qua có ai muốn mau đẳng nhân tiên chúng đi về đến công dường người trì theo người ai thọ trì kinh nhiễu vang liên hoa thiên nhiên là sự văn thường tương nhớ các chúng sanh những người ai thọ trì kinh nhiễu vang liên hoa cha bỏ cõi thân tình thương nên sanh đây phải biết người như thế cho muôn sanh tự tại ở nơi đời an này rộng nói pháp vô thường nên đem hoa hương trời và y phục bao trời đồng bảo tổ trên trời cũng dường người nói vào đời hàng rau ta diệt người ngay trì kinh này phải âm tài lễ kinh ngoài công dân thế tôn đủ ngon ngọt bằng thường và các món ni phục cũng dường phần từ ta mong thường dây lắng nghe nếu người ở đời sau ai thọ trì kinh này ta hiện ở trong người làm việc của Như Lai nếu ở trong một kiêu thường ôm lòng chặt lần ta mình mà mang phận mang tố vô lượng tội nặng qua người đọc tụng trì kinh diếu pháp hóa này dạy là chung lời mang tối đây lại hơn kia có người cầu vật đạo mạng ở trong bốn kiếp chấm tay ở trường ta dùng vô số kỳ khen cho vì gan phần vậy đặng vô lượng công đức gan người trì kinh vương đây lại hơn kia trong 80 hơn kia dùng rằng đến tôi giờ và cũng cùng hưởng vị chúc cùng dường người trì kinh cũng dường như thế rồi mà được trong lắm nghe rồi nên từ vững vui nói ta đường lợi lần dưỡng vương này báo ông cảm kinh của ta nói mà ở trong kinh ta pháp hoa tổ tự nhân lúc bấy giờ vẫn bà lại bảo ngài dược vương đại Bồ Tát kinh điện của ta nói nhiều vô lượng nghìn muôn đức ta nói em nói ra nói mà ở trong đó kinh pháp hoa rất là khó tin có hiểu dường vương kinh này là tàng bị nghèo của các đương vật chẳng có thể chia bùa vòng trao cho người kinh đây là của các đương vật giữ gìn từ chưa đến nay chưa từng bài nói mà chính kinh này khi Như Lai đương hiện còn nhiều kẻ oan gia chuộng là sao lúc Phật diệt độ dường vương đến bên sau khi Như Lai diệt độ người nào có thể bên cha thọ trì đồng tùng cũng dường vì người càng má nói thời được Như Lai lấy nghi trùng đó tại đường càng đông phần hiện tại ở 10 phương các hộ niệm cho người đó có rất tên lớn và sự chi nguyện cả các dương căn lần phải biết người đó dùng Như Lai ở trong đường đức Như Lai lấy tay cho đầu
Dược vương nơi chỗ chờ hoàng nói hoàng đồng hoàng tùng hoàng cam hoàng châu có quyền kinh này đều nên dừng tháp bằng bài thơ bao cho tốt cao rộng đem đã chẳng cần để ra lời vì ra vì trong đó đã có toàn thân của Đức Như Lai rồi. Làm đó nên dùng tất cả hoa hương chuỗi ngọc lồng lụa tràng phan kỷ nhạc ca tùng để cung dường cúng kính tôn trọng người can. Nếu có người thầy đường vào tháp này mà lệ lại cũng dường phải biết những người đó gần đều gần đạo vô thường chân thật chất giác. Dường vương có rất nhiều người tài gia cùng dân gia làm đạo Bồ Tát. Nếu chẳng có thể nghe đọc tụng biên gia thọ trì cũng dường đường kinh pháp hóa này phải biết người đó chưa khéo tu đạo Bồ Tát. Nếu có người đặng nghe kinh điển này vậy là ngay khéo tu đạo Bồ Tát. Có chúng sanh nào cầu vấn đạo bằng đây bằng nghe kinh văn hóa này nghe trong tin hiểu thọ trì nên biết người đó đặng gần đạo vô thường chân đặng chân giang. Dược vương thị như có người khác tìm nước ở nơi có cao sói đạo tìm đó. Phần này đánh có bên rằng đường còn xa ra công đau không tôi lâm đây lên con rồi. Đến đây bồn tâm người đau quên chẳng biết rằng nắp đương ăn gần Bồ Tát cũng lại như thế. Nếu chưa nghe chưa hiểu chưa có thể tu tập kinh pháp hóa này phải biết người đạo cần đạo vô thường cho nên đường dẫn giang còn xa. Nếu được nghe suy hiểu hiểu suy ngẫm tu tập kinh này thời trang biên đẳng gần vô thường cho nên đẳng dẫn giang. Vì ra về đạo vô thường chân đăng nhân gian của Bồ Tát đều thuộc kinh này mở môn vương tiền bài tương nên thiệt tạm kinh pháp hoa này gia kinh nhiều sâu không có người đến đường này Phật vì giáo hóa thế thần Bồ Tát ta chỉ bày cho. Dường vương nếu có thân nghe kinh pháp hoa này mà kính nghi sợ sẽ phải biết ta là Bồ Tát mới pháp tâm. Nếu hàng thánh văn nghe kinh này mà kính nghi sợ sẽ phải biết ta là hàng tăng thượng man. Dường vương nếu có người nam người thiện nữ là sau khi Đức Như Lai diệt cờ bốn vị hàng bốn chúng ma nói kinh pháp hoa này thời phải nói cái nên thế nào người thiện nam thiện nữ đã phải vào nhà Như Lai. Mặc ý Như Lai ngồi tòa Như Lai rồi mới nên vi bốn chúng mà rộng nói kinh này nhà Như Lai chính là tâm tứ bi lớn đối với tất cả chúng sanh đi. Như Lai chính là lòng nhu hòa nhận dụng tòa Như Lai chính là nhất tiện bát không. An trụ trong đây ra rồi dùng tâm không biển đề vì các Bồ Tát và bốn chúng trong nói kinh pháp hoa này. Dược vương bây giờ ta ngờ nương càng trai hàng hóa nhân làm chúng nhóm nghe pháp của người ta cùng sai hóa tỳ kheo mi. Hữu bà tắc ngô bà di nghe người đó nói bao các người biển và đó nghe bà tiên nhân tuấn theo không hề trái. Nếu người nói pháp ở chỗ bằng về ta liền ra nhiều trời rồng quỷ thân can tật bà ngã tu là vân vân nghe người đó nói pháp. Ta giàu ở nương ca nhưng luôn luôn hiện người nói pháp ta đằng đầy thân ta. Nếu ngờ trong cái này quyến mất câu lỗi ta lại vì nói cho đó đằng đầy đủ. Bây giờ tâm thế tôn bốn tuyên lại nghĩa trên ma nói kỹ rằng muốn bỏ tân biên lời nên phải nghe kinh này khó đằng nghe người tin nhận cũng có như người khác cần đương choi đào tìm đào nơi có cao vận đầy đần có ra viên cái nên đường còn cha lần đầy đần hơn bùn quyển trong viên gần nước dược vương không nên biết. Các người như thế đó chẳng nghe kinh pháp hoa cân đê vận rắn ra. Nếu nghe kinh sau này quyển rõ bằng thân văn đây là vua cắn kinh nghe trong suy cầm kỳ vài biên rằng người đó gần nơi đi về vật. Nếu người nói kinh này nên vào nhà Như Lai mà nghe của Như Lai mà ngồi tòa Như Lai ở trong chúng không sợ rằng vì người chẳng nói thơ bi lớn làm nhà ý nhu và nhận dụng càng bạn không làm tòa ở đó. Vì người nói nếu lúc nói cái này có người lời ăn mang dao gầy ngồi ta thân như vật nên phải nhìn. Ta trong vô nương coi hiện thân sanh bên trang đại vô lượng ưng giang. Vì dụng sanh nói ban sau khi ta diệt đồ nếu ngay nói kinh này ta trai hỏa thứ dung tỳ kheo ni và nam nữ thân tình cũng dường với pháp sư. Trần chân cảm trong sanh nhau tôi yên nghe bao nhiêu người muốn làm hại giao gầy cùng nói ta thời kiên người biến và giữ gìn cho người đó. Nếu người nói bấm hoa ở riêng nơi vắng phải lặng lại không tiếng người đồng cùng kinh điển này bây giờ ta vì hiểm.
Thanh thanh thì rằng rồi nếu quên minh chương của vị nói kiến thông được nêu người đủ đức này, bằng vì bốn chúng nói cho văng đồng thùng kiến tiểu đằng đẩy thân ta nêu người ở chỗ văng ta trai trời long vương. Nhà cho quy thân đại vì là dùng nghe ba người ta người nói ba vân giai công trở ngài nhờ căng văn hộ niệm ai kiến đại chúng mừng nêu ai gần pháp sư mau đăng đạo Bồ Tát tuần theo thầy ta học đăng thầy ăn ra Phật. Nam mô Pháp Hoa Hội Đường Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Đường Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Đường Phật Bồ Tát. Kính thưa đại chúng, lật kinh quyển các bài sám tụng và trang số 5. Chúng ta sẽ tụng bài sám số 4. Bài sám số 3. Đệ tử chúng con từ vô thị gây bao nghiệp ác bởi lầm mê đắm trong sân tự đã bao lần. Nay đến trương đại do thường giác biên trần khổ lâu đời luân lạc với sinh linh vô số tiêu tàn. Trong ngô hoài trong kiếm lầm than con lạc lòng không nhìn phương hướng đàn con dài từ lâu vất vượng hôm nay trông thấy đạo huy hoàng. Trên hướng về lúc bóng từ quang lại Phật tổ soi đường dẫn bước bao tuổi khổ trong đường ác trượt. Vì tham sân rê màn gây nên thì hôm nay giữ tròn lời nguyện xin sám hối để lòng thân thoát trí tuệ quang minh như nhật nguyệt. Tờ bi vô lượng cửu quân sanh ngôi từ lâu ba chốn ngục hình giam giữ mãi con nguyện ra khỏi. Theo gót ngài vượt qua khổ hai nương thuyền từ vượt khỏi ai hà nhớ lời ngài bơ giác không xa. Hành thâm tiền cho đời tôi rằng bỏ việc ngang đê đời quang đảng đem phúc lần gieo rắc phàm nhân lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng. Con nguyện được sống đời rộng rãi con niệm Phật để lòng nhớ mãi hình bóng người cứu khổ chúng sinh. Để theo ngài trên bước đường lần chúng con khổ nguyện xin cứu khổ. Chúng con khổ nguyện xin tự độ ngoài tham lam sân hận Phật trời. Phá ri mê trí tuệ tuyệt vời con nhớ Đức Di Đà làm quốc Phật A Di Đà thân kim sắc tượng to trói sáng từ trang nghiêm. Năm tú di huyền chuyển bật hào bốn biển lớn trong ngần mắt biết trong hào quang quả vô số Phật vô số Bồ Tát hiền ở trong 48 nguyện độ chúng sanh chín Phật trên vàng lên giải thoát. Quy mạng lễ A Di Đà Phật ở phương Tây thế giới an lành con nay xin phát nguyện giảng sanh.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Và nước thời kỳ không thể nói được, bởi được có lúc Phật nói Pháp Hoa, và nước thời kỳ không thể nói được, mới được có lúc nghe nói Pháp Hoa. Chúng con nương nhờ Phật Pháp tăng lực, mới được trí tùng diệu Pháp liên hoa. Chúng con nguyện đem về tay công đức như vậy, hồi hướng nguyện cầu dịch bệnh tiêu trừ, người người hạnh phúc an vui. Xin hồi hướng phước lần này về cho cha mẹ tôn thân bà con quyến thuộc, các bậc ân nhân giúp đỡ chúng con trong cuộc đời này. Cầu cho ai nấy người hiền con phước thọ tăng thêm, không bình không khổ. Những người quá cố gặp đằng hào quang như Phật thánh tăng soi tỏ, thay cho ngay lần thầy đều dứt nghiệp oan khiên, thoát vòng luân hồi sinh tử, đời đời thác sinh lạc quốc hưởng quả an vui chân thường. Chúng con lại xin hồi hướng phước lần này, cầu cho bao nhiêu hành tu túc trải oan khiên trong đời này, và do lượng kiếp thầy đều tiêu trừ. Nguyện cầu cho đệ tử chúng con trong đạo tràng này, bao nhiêu ước nguyện tâm nguyện thầy đều tùy duyên thành tựu. Kiếp kiếp đời đời du sinh về bất cứ nơi nào, vận nguyện kết duyên quyến thuộc Bồ Đề, tu tập theo lời Phật dạy, làm tỏa đạo màu khắp cả muôn nơi, bảo đền ơn Phật. Kính lại kinh diệu Pháp Liên Hoa, bản kinh dạy cho Bồ Tát và được 10 phương Đức Phật giữ gìn. Kính lại tất cả Pháp bảo trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Kính lạy Đức Thích Ca Mâu Ni, Đức Phật giáo chủ Bổn Sư đã tuyên thuyết kinh Pháp Hoa. Kính lạy Đức Di Lặc, Đức Phật đương lai đã phát khởi kinh Pháp Hoa, và tiếp dẫn người hành trì Pháp Hoa vãng sinh đâu xuất tịnh độ. Kính lạy Đức Đa Bảo, Đức Phật đã làm chứng cho kinh Pháp Hoa toàn là chân thật. Kính lạy Tăng Ca Phật bảo trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Kính lạy Bồ Tát Văn Thù Sư, lời vì Pháp Sư Pháp Hoa. Kính lạy Bồ Tát Phổ Hiền, vì khuyến khích Pháp Hoa. Kính lạy Bồ Tát Quán Âm, vì đại sĩ toàn diện. Kính lạy Tất Cả Tăng Bảo, là các vị Bồ Tát, các vị Thánh Tăng trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Nguyện ngày an lành đêm an lành đêm, ngày 6 thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Xin nguyện từ bi thương gia hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành đêm, ngày 6 thời đều an lành. Tất cả các đời đều an lành. Xin nguyện tam bảo thường gia hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành đêm, ngày 6 thời đều an lành. Tất cả các đời đều an lành. Nguyện xin hộ pháp thường gia hộ. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiếp Tường Bồ Tát. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiếp Tường Bồ Tát.
Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát. Tiêu Tai Cán Tường Thần Chủ. Nam mô Tam Mát Nam Mẫu Đà Nam A Văn Ra Đề A Ta Gia Ta Năng Nam Ta Tiệt Thai An Ngơ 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 En Ngơ E Hồng Hồng Nhập Và Ra Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra Đề Răng Sáng Đi Rì Răng Đi Rì Tan Ta Tan Tan Đề Can Đi Dê Tai Hàm Mô Tan Tao Ta Nam Ma Văn Ra Đề A Ta Gia Ta Năng Nam Tam Tiệt Thai An Ghê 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 Hồng Hồng Nhập Và Ra Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra Đèn rai răng rạng đê đen đê đê tan đa ta văn tan đề can đề dê tai hàm bô ta văn ta văn ta nam ma văn ra đề a ta giả ta năng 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 điện tai hàm ngơ ngơ hằng rai va ran rai va ran rai va rai răng rạng đê đê tan đa ta văn tan đề can đề dê ta vang Trí tùng kính thâm diệu tạo công đức vô biên đệ tử xin hồi hướng cho chúng sinh mọi miền Pháp xin quyền học ngân nghĩa xin nguyện đền phiên nào xin nguyện đoàn quả Phật xin chứng nên nguyện sinh về tịnh độ hóa nợ chứng vô sinh chư Phật và Bồ Tát là những bàn đồng hân nguyện dứt hết phiền não cho trí tuệ phát sinh cho tội chướng tiêu tan quả giác ngộ viên thần nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trọn thành Phật đạo. Con xin nương tựa Phật bậc phước trí viên thần cầu tất cả chúng sinh giác ngộ phát tâm lần. Con xin nương tựa Pháp nguồn tuệ giác từ bi cầu tất cả chúng sanh hiểu đạo tỏ nguồn tâm. Con xin nương tựa tăng đoàn thể sống an vui cầu tất cả chúng sinh hòa hợp thương mến nhau. Quý vị Tùng có kịp không? Có lẽ Tùng hơi đuổi ha. Hôm nay là ngày 9 tháng 6. Âm lịch. Hôm nay chúng ta tụng 3 phẩm. Phẩm 8 á, là phẩm
Ngũ bá đệ tử thọ ký. Ngũ bá là 500, thọ ký cho 500 đệ tử. Ngũ bá là 500, bá là bách đó, ngũ bách 500. Đệ tử thọ ký là thọ ký cho 500 vị đệ tử. Phẩm kế tiếp, phẩm 9 là phẩm thọ học vô học nhân ký. Thọ là thọ ký, học á, và vô học, học vô học nhân là người đang còn học và người đã học xong rồi. Chứ không phải là ta nghe là bậc hữu học và bậc vô học đó, ở trong Phật giáo á, khi nói vô học không phải là thất học đâu. Trong Phật giáo khi nói một bậc là bậc vô học, tức là không còn gì để học, học xong rồi, việc cần làm đã làm xong, không còn vướng bận chi giữa cuộc đời này nữa. Còn lại những người chưa chứng A La Hán quả thì vẫn còn phải học, không ngừng học hỏi, gọi là bậc hữu học. Trong nhà Phật cũng có hai cái loại trí tuệ, đó là trí tuệ hữu sư và trí tuệ vô sư. Hữu là có, sư là thầy. Trí tuệ có thầy truyền trao và trí tuệ không có thầy truyền trao. Thầy ở đây có thể là trường lớp, có thể là sách vở, có thể là băng địa, có thể là ông thầy bằng xương bằng thịt. Nhưng tất cả những kiến thức, những cái knowledge ta get được from outside, thì kiến thức ta nhận được từ một đối tượng nào đó truyền trao cho ta hiểu biết, thậm chí là kỹ năng, là kinh nghiệm, đó đều là hữu sư trí, trí hữu sư. Còn vô sư trí là cái trí không có thầy, trí đó từ mình phát sáng từ trong tâm, có thầy nào mà chỉ được mà truyền được cái trí đó. Và cái vô sư trí này mới là cái trí tuệ giác ngộ, cái trí tuệ, cái bát nhã, trí tuệ bừng sáng nhờ tâm an trí sáng. Như vậy ta phân biệt có hai loại trí trong đạo Phật, đó là hữu sư và vô sư. Tương tự, con người mang hai cái loại trí đó, phân biệt là bậc hữu học và bậc vô học. Bậc hữu học là bậc mà đang còn phải học, đã học và đang còn phải tiếp tục học hỏi, nghe pháp thực tập, gọi là bậc hữu học. Còn bậc vô học là người, cái bậc đã không còn học gì nữa, không cần học gì nữa, đã xong hết rồi, đã gate paragate parasangate, đã bước sang bờ bên kia rồi, không còn vướng bận. Thì phẩm thứ 9 là phẩm thọ ký cho những cái người đang còn học và đã không còn học, không cần học nữa. Những bậc đã giác ngộ, đã chứng A La Hán và những người chưa chứng A La. Và phẩm 10 là phẩm pháp sư. Xin nói một chút xíu về cái phẩm thứ 8, phẩm thọ học. Phẩm 8 là phẩm ngũ bá đệ tử thọ ký. 500 đệ tử. 500 đệ tử là gồm những ai? Trước khi mà thọ ký cho 500 người thì có một cái vị đại đệ tử của Phật tên là Mạn Từ Tự. Mạn Từ Tự là phiên âm từ tiếng Pali, đó chính là ngài Phú Lâu Na. Ngài Mạn Từ Tự hay là ngài Phú Lâu Na đã đứng lên đảnh lễ Phật, rồi nói một điều là Thế Tôn rất là riêng lạ, rất là đặc biệt. Bạch Thế Tôn, những việc ngài làm cái cuộc đời này không ai làm được. Đó là gì? Đó là ngài đã thuần theo bao nhiêu khả năng chủng tánh của chúng sinh trong đời. Ngài đã dùng sức phương tiện tri kiến mà theo đó nói pháp, để vớt chúng sinh ra khỏi các chỗ tham trước. Tham trước là dính mắc. Chúng con ở nơi công đức của Phật không thể dùng lời mà tuyên bày được. Tất cả vì biết rằng Mạn Từ Tự hay Phú Lâu Na là một trong 10 vị đại đệ tử của Phật, được mệnh danh là vị đệ tử mà có khả năng hùng biện thuyết pháp hay nhất. Mạn Từ Tự hay là Phú Lâu Na có một câu chuyện. Ngài không những thuyết pháp hay, lý luận giỏi, thuyết phục được người ta,
Và Ngài cũng còn một cái biểu tượng, đó là khả năng nhận nhục rất là lớn. Quê hương của Phú Lâu Na đó nằm ở nơi một cái vùng, một cái hòn đảo và dân chài lưới rất là hung dữ. Và Phú Lâu Na sau khi trưởng thành rồi có một lần xin Phật cho con được về xứ đó để giáo hóa. Đức Thế Tôn nói: tôi nghe nói người dân ở xứ đó dữ dằn lắm. Thầy đến đó rồi lỡ như mà thầy giảng họ nghe hay sao? Bạch Thế Tôn, con cũng, nếu họ không nghe thì con cũng thấy may mắn cho con, bởi vì họ đã chưa chửi con. Thế họ chửi ông thì sao? Bạch Thế Tôn, họ có chửi con đi nữa, con cũng cảm thấy cảm ơn, là vì họ chưa đánh con, chưa dồi cà chua, liệng cà chua trứng thối vào mặt con. Thế lỡ họ đánh ông, họ liệng cà chua trứng thối vào mặt ông, họ vác lấy gậy họ đánh ông thì sao? Bạch Đức Thế Tôn, cho dù có như thế đi nữa, con cũng cảm ơn họ, bởi vì họ đã chưa giết con. Thế lỡ như họ giết ông luôn thì sao? Bạch Đức Thế Tôn, cho dù là vậy, con vẫn cảm ơn họ, bởi vì họ đã giúp cho con được xả bỏ cái tấm thân nặng nề, tấm thân của nợ này. Đức Thế Tôn quay lại mỉm cười nói: tốt lắm tốt lắm này Phú Lâu Na, ta chỉ hỏi ông vậy thôi, chứ ta biết với cái khả năng của ông, tâm nguyện của ông và sức nhận nhục của ông, thì ông sẽ giáo hóa thành công người dân xứ đó. Đó là một câu chuyện được viết chép nhiều trong kinh sách, để ta biết rằng vai trò tầm vóc của Phú Lâu Na trong hàng đệ tử của Phật là không đơn giản. Ngài là một đệ tử rất là lớn và giỏi. Và khi mà Phú Lâu Na đứng lên để trình bày ca ngợi tán thán cái sự mầu nhiệm của lời Phật dạy như vậy, thì Đức Phật đã khen ngợi Phú Lâu Na và nói rằng: các ông thấy ông Mạn Từ Tự, tức là ông Phú Lâu Na đây không? Ông này trong hiện đời trong tăng đoàn là đệ tử lớn của Như Lai, là người thuyết pháp hay nhất. Nhưng mà các ông đừng có tưởng chỉ có đời này không thôi. Phú Lâu Na đã từng trong chư Phật quá khứ cũng đã là đệ tử và thuyết pháp hay nhất. Chư Phật trong đời tương lai, Phú Lâu Na cũng hiện là một vị đệ tử lớn xuất sắc thuyết pháp hay nhất. Khi ra một điều thuyết pháp hay chẳng hạn, không phải đùng một cái mà được, không? Đó là một cái nhân duyên dài thâm thẳm. Sau đó Thế Tôn đã thọ ký cho Phú Lâu Na tương lai sẽ trở thành một cái vị Phật có danh hiệu là Pháp Minh Như Lai, ứng cúng chánh biến tri minh hạnh túc. Năm 2019, khi chúng con sang Hoàng Pháp tại Hoa Kỳ, khi mà kết thúc 5 ngày ở 2 tiểu bang ở miền Đông là Georgia và Tennessee, thì đáp chuyến bay từ sân bay Atlanta bay về tiểu bang Texas ở thành phố Houston, thì Đại Đức Chánh Đình là người đi đón chúng con. Và Đại Đức Chánh Đình cũng có một ngôi chùa nằm ở thành phố Austin, là thủ phủ của tiểu bang Texas. Thượng tọa Chánh Đình đặt cái tên cái chùa đó là Pháp Minh Meditation House, gọi là ngôi nhà thiền tập Pháp Minh. Thì chúng con hỏi vì sao thầy lại đặt tên là Pháp Minh Meditation. Thầy ấy nói rằng là trong kinh Pháp Hoa, Đức Thế Tôn đã thọ ký cho Phú Lâu Na là trở thành vị tỳ kheo, vị Phật có hiệu là Pháp Minh Như Lai. Do vậy tôi thích cái chữ Pháp Minh này, do vậy tôi đặt tên cái ngôi chùa của tôi là Pháp Minh Meditation House. Ở đây đó chúng con có giảng 2 bài. Một bài là một số điểm quan trọng ở trong kinh Pháp Hoa, kể cái chuyện như vậy. Rồi sau đó Đức Thế Tôn đã thọ ký cho sự chứng minh của 500 vị A La Hán ở trước Phật
được thọ ký, được Phật thọ ký. Mà người đứng đầu đó là ngài Kiều Trần Như. Ta thấy Kiều Trần Như là đệ tử lớn nhất của Phật, đệ tử xuất gia đầu tiên của Phật. Nhưng mà có thể đi tu trước chưa chắc là hiểu được chân yếu. Mà sau khi Đức Thế Tôn đã nói dần thì đầu tiên là xá lợi Phất hiệu được thọ ký. Sau đó những cái vị đệ tử lớn như Maha Ca Diếp, một số vị đó, Ca Chiên Diên thì được thọ ký kế tiếp. Và đến phòng này thì mới thọ ký cho Kiều Trần Như tỳ kheo và Phú Lâu Na tỳ kheo. Rồi qua phẩm sau thọ cho bậc hữu học và vô học nhân kỷ thì đến ngài A Nan, ngài La Hầu La mới được thọ ký. Như vậy cái sự thọ ký này là không có lệ thuộc vào tu lâu hay tu mau, cũng không lệ thuộc vào lớn tuổi hay nhỏ tuổi, mà ai thấy được tánh, ai thấy được đạo, ai thấy được cái viên minh châu ở trong này thì tự dưng được Phật xác quyết mà thôi. Câu hỏi đặt ra, mấy vị đó ở thời Phật thì được Phật thọ ký, thế bây giờ chúng ta ở đời này thì ai thọ ký cho chúng ta? Chẳng lẽ chúng ta vì sinh sau Phật mà vĩnh viễn không được thọ ký sao? Nếu như mà thọ ký thì giờ ai thọ ký? Phật mất rồi, ai thọ ký? Câu trả lời là đối với người phàm phu thì thấy Phật mất rồi, cái đối với người tu Pháp Hoa thì Phật chưa hề mất. Vì chúng ta có học qua phẩm 16 Như Lai Thọ Lượng, ta biết rằng pháp thân của Như Lai thường còn bất diệt. Xác thân của ngài, cái xác thân mà con của ông Tịnh Phàm nó thì mất, nhưng mà cái xác thân của ngài thì tiêu hủy. Nhưng mà pháp thân của ngài thì thường trú bất diệt và có sẵn khắp nơi, khắp càn khôn vũ trụ, có sẵn trong tâm ta nữa. Nếu như ai thấy được cái pháp thân của Phật thường hằng bất biến và hiện hữu bên ta, thì trong mỗi phút giây bước chân đi đâu cũng là bước chân trên tịnh độ. Mỗi phút giây ta được lắng nghe được pháp âm của Phật đang thuyết giảng. Mỗi phút giây ta mở mắt, ta nhìn thấy được cảnh Đức Thế Tôn và tăng chúng đang kinh hành ở Linh Thấu Sơn cùng khắp 10 phương không bao giờ dứt. Do vậy ta có thể ngồi đây mà nghe được tiếng thọ ký của Phật, chứ không nhất thiết gì là phải sinh trong thời Phật. Chia sẻ mấy ý như vậy ha. Rồi bây giờ chúng ta nghĩ tối hôm nay mạng rất là tệ, mạng tối hôm nay rất là yếu, ngay cả rất nhiều Phật tử nói mạng yếu thật, nghe tiếng không thấy hình, trang của thầy Pháp mà nhiều khi thầy cũng không thấy, thấy không? Thế nên chúng ta nghĩ, chia sẻ ngắn thôi, rồi hôm sau chúng ta sẽ tùng tiếp và chia sẻ tiếp. Cảm ơn đại chúng đã tu học tinh chuyên. Kết thúc chúng ta quay lại ngồi thiền hay không? Xin chào đại chúng. Để nghe thử cái bài của Bác Tỷ Hồ với Đức Phật Dược Sư. Nghe thử bài Đức Phật Dược Sư đi.
bão thác hiên trôi loa khắp trời Bồ Tát nguyện tay Phật trong tay ta. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Đến tụng kinh Pháp Hoa thấy ta bà Phật Đà, lòng dạt dào hạnh phúc rực ánh sáng như lai. Đến tụng kinh Pháp Hoa không dám khinh suất người, biết người sẽ thành Phật, tâm Phật trong tâm ta. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Nam mô Diệu Pháp Liên Hoa Kinh. Đến tụng kinh Pháp Hoa thấy vang đồng tiếng Hà, địa cầu vừa tỉnh thức lòng đất bóng đơm hoa. Đến tụng kinh Pháp Hoa bão thác hiên trôi loa khắp trời Bồ Tát nguyện tay Phật trong tay ta.